Mây mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 4, lúc cấp 5. Ngày biển
Hồ Chí Minh trong năm 2024, thành phố đã quả nổi bật và thể hiện sự đổi mới trong công tác tham mưu và tổ chức thực hiện. Thành phố sáng tạo đổi mới đã được thực hiện trong công tác dân vận, đặc biệt trong việc thúc đẩy chuyển đổi số nhằm tiếp cận đối tượng quần chúng và giải quyết các nhu cầu thiết yếu của nhân dân. Đây là phương thức rất mới và hiệu quả trong công tác của toàn thành phố trong công tác tham mưu cho cấp ủy lãnh đạo chỉ đạo triển khai thực hiện công tác dân vận và đầu mối trong việc khâu nối sự phối hợp giữa chính quyền, mặt trận tổ quốc, các tổ chức xã hội và các ngành trong việc vận động nhân dân, trong việc chăm lo giải quyết những vấn đề mà nhân dân đặt ra, và từ đó thì đã tạo ra một cái sự đồng thuận ngày càng cao của nhân dân với các cái chương trình, các chủ trương của thành ủy, ủy ban nhân dân thành phố triển khai, khơi lên cái tinh thần đoàn kết, cái ý chí và cái trách nhiệm của người dân thành phố đối với sự phát triển của thành phố, góp phần quan trọng vào việc là ban hành các cái nhiệm vụ của thành phố đặt ra trong năm 2024, và với cái kết quả mà thành phố đã đạt được, kết quả khá là ấn tượng với cái tăng trưởng kinh tế trên 7%. Chia sẻ một số ý kiến đối với hệ thống dân vận và đội ngũ cán bộ ban dân vận thành phố Hồ Chí Minh, ông một trong những điểm cần chú ý là việc thực hiện chủ trương về sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị nhằm bảo đảm vấn đề về sắp xếp tổ chức bộ máy thì đã được đảng ta hết sức quan tâm, lãnh đạo chỉ đạo thực hiện ngay từ những năm đầu đổi mới. Đó là chúng ta xác định là đổi mới kinh tế phải đi liền với đổi mới về hệ thống chính trị. Ở đây là một cái chủ trương để nhằm tổ chức lại công tác lãnh đạo chỉ đạo cũng như tổ chức thực hiện công việc, chứ không phải là việc chúng ta đánh giá lĩnh vực này, công tác này thì không còn quan trọng, hoặc lĩnh vực khác không. Trong bối cảnh hiện nay, như tổ chức thực hiện
ban Dân vận Trung ương cho rằng công tác dân vận tuyên truyền phải đồng bộ, liên thông với công tác vận động. Tổ chức cho nhân dân thực hiện những công việc nên làm và những nhiệm vụ chính trị của từng địa phương đơn vị. Ông Tuấn nhấn mạnh, năm 2025 là năm diễn ra đại hội đảng các cấp, do vậy nhiệm vụ dân vận là phải giúp cho cấp ủy nắm chắc tình hình nhân dân, tâm tư nguyện vọng của các tầng lớp nhân dân. Này đây đúng không? Sản phẩm hỗ trợ với bổ thận. Tại sao anh Phú lực cái phần này không phải là thuốc, không có tác dụng thay thế thuốc chữa bệnh. mà Còn Tuấn Thanh, anh có cập nhật cho chúng ta tại bị Phước Tân Vạc, Huỳnh Văn Lũy thì lưu thông hiện tại vẫn rất là ổn định, lượng xe tải di chuyển nhiều. Thời tiết ở đây thì có nhiều mây và đã dần tối rồi, cho nên là quý vị chúng ta hãy nhớ bật đèn xe để mà tầm nhìn của chúng ta thật sự tốt nha quý vị. Còn phóng viên Huỳnh Thanh hướng từ Bình Dương qua Củ Chi tại khu vực cầu Phú Cường và trạm thu phí cầu Phú Cường thì vẫn đang xảy ra tình trạng kẹt xe và các phương tiện phải xếp hàng dài để chờ qua cầu. Dạ, và như vậy thì 60 phút của chương trình giao thông giờ cao điểm xin được khép lại tại đây. Hà Phương và Gia Lâm cảm ơn tất cả tương tác của quý bác tài, các cộng tác viên, các phóng viên của chương trình. Còn bây giờ thì Hà Phương và Gia Lâm xin chào tạm biệt. Chương trình thời sự của Đài Phát thanh Truyền hình Bình Dương. Chương trình thời sự của Đài Phát thanh Truyền hình Bình Dương. Mời quý vị theo dõi chương trình thời sự của Đài Phát thanh và Truyền hình Bình Dương. Chương trình hôm nay gồm có các nội dung chính như sau. Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà chúc Tết và tặng quà đại diện gia đình chính sách, người có công, hộ gia đình nghèo, công nhân, người lao động Bình Dương nhân dịp Tết Nguyên đán Ất Tỵ năm 2025. Đại hội Đảng bộ phường Mỹ Phước lần thứ 7 nhiệm kỳ 2025-2030. Trong phần tin quốc tế, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc tuyên trữ khả năng phục hồi của Hàn Quốc sau khủng hoảng. Mỹ lễ tang cấp nhà nước do cố tổng thống Jimmy Carter. Sáng nay tại Trung tâm Hội nghị Triển lãm tỉnh Bình Dương, đoàn công tác của lãnh đạo Đảng, Nhà nước do Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà làm trưởng đoàn đã đến thăm tặng quà các gia đình chính sách, người có công, hộ nghèo, công nhân lao động nhân dịp Tết Nguyên đán Ất Tỵ năm 2025 tại Bình Dương. Cùng dự có ông Nguyễn Văn Lợi, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư tỉnh. Organic Premium về gan vượt trội sức mạnh Organic VA và Gluta. Đặc biệt chế tạo sản phẩm bổ gan cao cấp Organic Premium. Cho biết năm 2000 tại một quốc gia mừng công trăm đồng ngân sách cấp. sản phẩm này không phải là thuốc thay thế thuốc chữa bệnh, đọc kỹ hướng dẫn sử dụng trước khi dùng. Organic Chafaco, tự hào thương hiệu quốc gia. Giao thông, công tác thông thương, đồng vật phố phường. Quý vị, vừa rồi là một vài những thông tin khác trên đường giao thông. Còn bây giờ thì xin mời quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng cập nhật các chậm khó khăn
từ sự chia sẻ của các bác tài. Thính giả có số điện thoại cuối là 4139 có cho biết giao lộ Trần Não Mai Chí Thọ, thành phố Thủ Đức xe đông và chúng ta di chuyển rất chậm, thậm chí là thưa quý vị. Tiếp nối, đội chỉ huy giao thông đèn tín hiệu giao thông cho biết cầu Chính Hưng hướng từ quận 5 sang quận 8, tại đây thì xe đông và chúng ta di chuyển với một tốc chậm. Nếu một quý vị thính giả lưu thông về với khu vực Trần Hưng Đạo, Nguyễn Văn Cừ, tại đây thì xe đông di chuyển với một tốc chậm quý vị nhé. Trung tâm quản lý và điều hành giao thông đô thị thành phố Hồ Chí Minh vừa mới cập nhật. Ngay bây giờ thì xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng đến với khu vực Trần Quang Khải giao cắt với Nguyễn Hữu Cầu. Trục đường Trần Quang Khải Nguyễn Hữu Cầu. Hiện tại thì lượng phương tiện tập trung cũng hơi đông và chúng ta di chuyển với vận tốc chậm. Tiếp theo camet cho các vùng công chứng. Hiện tại thì lượng phương tiện tập trung cũng đông và chúng ta di chuyển chậm quý vị nhé. Ngay bây giờ thì mời các bạn cùng đến với vòng xoay Nguyễn Thái Sơn. Hiện tại thì quý vị thính giả nào lưu thông về với khu vực vòng xoay Nguyễn Thái Sơn thì lượng phương tiện tập trung cũng hơi đông và chúng ta cũng di chuyển với vận tốc chậm. Đó là các thông tin giao thông đông chậm tiếp theo mà Duy Thanh cập nhật cho quý vị. Hy vọng rằng mọi người đã tìm thấy được sự thoải mái khi mà chúng ta lưu thông trên đường. Những điều mà Duy Thanh muốn các bạn cập nhật rõ thông qua những thông tin được cập nhật nhanh trên tần số FM 91 MHz trong khung giờ cao tuổi ngày hôm nay. 65 tuổi Đảng, nguyên chỉ huy trưởng Ban Chỉ huy quân sự năm 2024 và tin nghệ là Hồ Khắc Ngọc Khánh từ câu lạc bộ Thép Xanh Nam Định. Trong những buổi tập đầu tiên cùng Sông Lam Nghệ An sẽ tiếp được kỳ vọng. Thủ tướng Phạm Minh Chính chia sẻ với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào nhóm kết quả trao đổi với Thủ tướng Sỏn Sai Sỉn Phan Đòn và kỳ họp lần thứ 47 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào cũng như hội nghị hợp tác đầu tư Việt Nam Lào 2025. Tổ chức đại hội trong toàn đảng bộ tỉnh. Dự đại hội có đồng chí Nguyễn Văn Lợi, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn Hội tỉnh, cùng đại ban xây dựng Đảng Trung ương, các đồng chí Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh và đại diện lãnh đạo các sở ngành, lãnh đạo các đảng ủy trực thuộc Tỉnh ủy. Đảng bộ phường có 25 chi bộ trực thuộc với 900 đảng viên. Trong nhiệm kỳ 2020-2025, với sự quyết tâm nỗ lực khắc phục khó khăn của đảng ủy, chính quyền, sự đồng thuận ủng hộ của toàn dân và cộng đồng doanh nghiệp trên địa bàn phường, sự lãnh đạo sâu sát của Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Bến Cát, Đảng bộ phường Mỹ Phước đã vượt qua mọi khó khăn, hoàn thành 100% chỉ tiêu nghị quyết đề ra. Trong đó có chỉ tiêu đã vượt mức ở giai đoạn giữa nhiệm kỳ. Đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân từng bước được nâng lên. Phát biểu chỉ đạo đại hội, đồng chí Nguyễn Văn Lợi, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh, biểu dương những thành tích mà Đảng bộ, chính quyền, quân và nhân dân phường Mỹ Phước đã đạt được trong nhiệm kỳ qua. Bí thư Tỉnh ủy nhất trí với phương hướng, nhiệm vụ và giải pháp đã nêu trong báo cáo chính trị tại đại hội, đồng thời gợi mở một số vấn đề, đề nghị đại hội tập trung thảo luận để thống nhất được. Merci. Merci beaucoup.